Rồi bây giờ tiếp tục mình tiếp đi, đổ tiếp cái khuôn tiếp theo đi. Con đổ đi. Cẩn thận nghe, đổ đó, tràn đó, thấy chưa? Rồi tiếp tục cái kia nữa. Nhanh đi. But be careful. Be careful. Oh, there. Oh no. It's kitty. Rồi, tiếp tục. Where's the paper? There it is. Cẩn thận nha, cho hắt tay là đổ đó. Rồi. I'm wiping it. The last one. The next one. But be careful. Okay, it's okay. Không, con phải đầy rồi thì nó mới thành cái khuôn được, chứ nếu nó không đầy là nó không đông được. Nó không đông, nó không tạo thành cái kem được. Nữa. Rồi tiếp tục. There. Oh. Rồi tiếp tục đi. Đầy lên, con đổ đầy lên. Rồi đúng rồi đó. Rồi tiếp tục đi nghe. The next one. Be careful. It's juggling. Okay, almost done. Rồi. There. Wow, the next one. Wow. But this one is... cái đó thì cần thêm một ít nữa. Yep. There. Okay, good job. Bây giờ Now this. lại nắp lại. If we close it, the watermelon will get down. Rồi được rồi đó. Okay. The next. We're gonna close it, and you can eat the lid. Fly. I don't want to. You can eat all popsicles. Oh. Be careful. Okay. Okay, I can help you. Okay. You can take another one. Take another one, Teddy. Just. Take another lid. Take another lid. But we need a test. That's enough. That's enough. But it's keep opening. No. Okay. Orange. Let's just sit down. Okay. Pick one. Oh. Just press it. Okay. There. Okay. Done? Yep. Xong chưa? Rồi. Rồi. Rồi, giỏi quá. Put in the fridge. Okay, put in the fridge. Okay. Nào. Teddy. Bây giờ con có thích ăn Popsicle. Popsicle. Thích không? Đó, Teddy là nó đông chưa?
Rồi. Tin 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 tin. I want the blue one. Con thích màu xanh à. Con lấy ra đi. Lấy lên, bắn lên. Wow. See? Did you like it? Con thử coi. Ngon không? Ngon không? Are you excited? Ngon không? Để mẹ thử cái màu cam thử xem. Wow. Mẹ thích quá. Ngon. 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 Để thử. Lần sau mình có làm nữa không? Có hả? Ok. Say bye bye đi. Bye.